Sau đây tôi sẽ hướng dẫn quý vị và các bạn làm món phở bò. Phở bò thì trước tiên chúng ta phải có một nồi nước dùng bò. Chúng ta phải có xương bò ống và sau đó chúng ta chế thêm hồi thảo quế cho vào nước dùng cho nó ngon. Hoặc là các bạn có thể không tiện thì các bạn có thể từ một nồi nước dùng cơ bản này các bạn có thể mua sẵn một gói gia vị phở ở bên ngoài siêu thị hoặc là ở ngoài chợ thì sẽ rất tiện cho các bạn. Các bạn khỏi phải nướng hồi rồi thảo rồi quế, nó sẽ rất là bất tiện cho các bạn và mất rất là nhiều thời gian. Và sau đây chúng ta sẽ làm một bát phở bò tái. Trước tiên chúng ta cần phải có nguyên liệu, đó là bánh phở tươi, thịt bò, hành, rau thơm, rau mùi, mùi tàu và nước dùng. Chúng ta cần cắt các loại rau trước, sau đó chúng ta sẽ thái thịt bò. Sử dụng cho món phở bò này, chúng ta cho thêm vào đây một ít rau mùi tàu sẽ rất là thơm. Có thể dùng với cả phở gà cũng rất là ngon. Nếu các bạn sử dụng nấu cho món phở gà, chúng ta có thể cộng vào đó một ít lá chanh thái chỉ. Sẽ tăng thêm phần hấp dẫn và ngon cho món phở của chúng ta. Rau thơm mùi, hành các bạn thái nhỏ. Rau thơm, rau mùi, hành lá, thịt bò các bạn có thể rửa sạch và cất ở trong tủ. Ngày hôm sau các bạn có thể thái rất là nhanh và sẽ rất là thuận tiện cho các bạn. Thái hành củ trắng này, các bạn có thể để nguyên củ, có thể chẻ ra hoặc các bạn cũng có thể cắt nhỏ nó như thế này. Ngoài ra cái phần hành xanh còn lại các bạn cắt nhỏ giống như rau thơm mùi. Cắt đôi cái phần hành còn lại như thế này thì các bạn cắt thì nó sẽ tiết kiệm được thời gian và cái phần các bạn cầm nó cũng sẽ vừa đủ cái lượng ở tay của các bạn, nó sẽ dễ làm hơn. Nó cũng sẽ dễ đều hơn. Các bạn mua bò phi lê ở ngoài chợ về và các bạn có thể lọc sạch gân xơ, sau đó các bạn thái lát mỏng. Với một miếng thịt bò bản to thì các bạn có thể cắt làm đôi ra như thế này và sau đó các bạn thái mỏng. Các bạn lưu ý dao và thớt rất là quan trọng cho việc cắt thịt hoặc là chúng ta sơ chế thực phẩm và cắt thái thực phẩm. Vì nếu như chúng ta không có con dao sắc thì chúng ta sẽ rất là khó làm. Thịt bò chúng ta thái thật mỏng thì khi chúng ta trần thịt bò lên thì bò sẽ không bị dai. Khi chúng ta cắt thịt bò thì chúng ta lưu ý cố gắng kéo một đường thật dài và chỉ một đường thôi thì chúng ta sẽ có miếng lát thịt bò rất là mỏng và nhỏ. Chúng ta cố gắng kéo nhanh. Chúng ta đã có thịt bò, phở, hành, thơm, mùi. Chúng ta cần phải có một nồi nước riêng ở bên ngoài để chúng ta trần bánh phở. Vì nếu mà chúng ta trần cùng với cả nồi nước dùng này thì nó sẽ làm hỏng cái nồi nước dùng của chúng ta và nó sẽ không ngon cái nồi nước dùng của chúng ta. Thông thường định lượng của một bát phở là khoảng độ 180g bánh phở. Chúng ta cho vào trần ngoáy sơ như thế này. Tùy thuộc vào bánh phở của chúng ta nó mới hay là nó cũ. Nếu mà nó cũ quá thì các bạn có thể trần lâu hơn một chút. Sau đó chúng ta vẩy sạch hết nước đi. Để nước thật ráo và chúng ta cho vào bát. Chúng ta cho vào đây một phần thịt bò.
và chúng ta đun nước dùng sôi lên, chúng ta dội vào, hoặc là chúng ta cũng có thể trần thịt bò ở bên ngoài và chúng ta cho vào bát và sau đó chúng ta dội nước dùng, tùy vào các bạn. Nhưng mà thông thường thì chúng ta có một nồi nước dùng thật sôi và chúng ta cho thịt bò vào đây thì chúng ta sẽ có được cái nước ngọt của bò, nó sẽ không mất đi đâu hết, nó sẽ ngon hơn. Các bạn để thịt bò ở trong bát nó mỏng ra như thế này thì khi chúng ta dội nước sôi vào cái thì làm thịt bò nó sẽ tái luôn và nó sẽ không bị sống. Với thịt bò của chúng ta thì đôi khi có thể nó có rất là nhiều sán cho nên nó sẽ không đảm bảo được, cho nên là chúng ta cần phải cho bò nó chín hơn một chút. Sau đó chúng ta cho vào đây một lượng hành và rau thơm mùi. Để cho bát phở của chúng ta nó hấp dẫn và đẹp thì các bạn có thể xếp nó ra từng phần như thế này cũng được. Hoặc là các bạn có thể cho thịt bò phủ lên trên rau hoặc là rau lên trên thịt bò, đấy là tùy thuộc vào các bạn. Các bạn có thể lấy một chút thịt bò, các bạn đập mỏng nó ra như thế này và sau đó chúng ta đặt nó lên trên như thế này cũng được, giống như là phở bò Nam Định. Và sau đó chúng ta dùng nước dùng thật là sôi và chúng ta dội lên bát phở của chúng ta. Các bạn múc luôn cái nước này dội vào trong bát phở của chúng ta, nó sẽ chín thịt bò. Đôi khi chúng ta cũng có thể múc thêm những cái nấm hoặc là gừng ở trong cái bát phở của chúng ta cho vào đây ăn cũng rất là ngon. Khi các bạn dội thì các bạn lưu ý dội lên trên miếng thịt bò ấy, thì là cái miếng thịt bò nó sẽ chín.